quay trở lại với Lisa Channel và chúng ta sẽ cùng xem quyển sổ của chị ngày hôm nay có gì mới nha. Và đây chính là điều mới của chị nè. Chúng ta có một cô nàng búp bê với một mái tóc rất là bù xù và một túi đồ đựng gì đây. Bây giờ chị sẽ đổ ra cho các em cùng xem nhé. Các em đã đoán được rồi đúng không nè? Và đây chính là bộ làm tóc mini nè. Bây giờ chị sẽ sắp xếp tất cả ra nha. Chúng ta cũng có đồ rất là đầy đủ nha. Có máy sấy nè, máy duỗi tóc nè, chén thuốc nhuộm tóc nè, dầu gội, lược và bông tắm nè, cũng như là máy cắt tóc nè. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chơi thử nha. Mái tóc cô này rất là bù xù rồi nè. Bây giờ chị sẽ chải đầu cho búp bê nha. Và rồi chị sẽ sử dụng máy tông đơ này để cắt đi phần tóc bị chẻ ngọn này nhé. Sau khi đã cắt tóc xong rồi, chị sẽ sử dụng máy duỗi tóc nè. Chúng ta sẽ kéo tóc thẳng ra nha. Wow, bây giờ nhìn búp bê đã trông khác hẳn rồi đúng không nè? Một mái tóc suốt mượt đã được xuất hiện nè và được cắt kiểu tóc layer nè. Bây giờ chị sẽ nhuộm cho cô nàng một chút xíu tóc nha. Chị sẽ nhuộm highlight nhé. Và thuốc nhuộm của chúng ta có màu hồng nè. Chị rất là mong chờ xem không biết tóc của cô nàng búp bê sẽ trông như thế nào nhỉ? Sau khi đã nhuộm xong, chị sẽ bắt đầu cho búp bê đi gội đầu nhé. Và giờ chị sẽ sử dụng vòi sen để rửa sạch cái đầu xà bông này nhé. Sau đó thì sẽ sấy tóc cho thật khô nè. Sấy tóc xong là những cái lai tóc màu hồng sẽ được xuất hiện ra nha. Các em sẽ thấy những lai tóc màu hồng rồi đúng không nè? So với ban đầu thì búp bê của chúng ta đã trở nên đẹp hơn rất là nhiều rồi đúng không? Các em thấy bộ kit làm tóc ngày hôm nay như thế nào nè? Rất là dễ thương đúng không nè? Tuy nhỏ nhưng mà có rất là đầy đủ và dễ làm luôn nè. Bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Vì nhiều bạn không có máy in cho nên hôm nay chị sẽ vẽ trên giấy như vậy nhé. Chúng ta sẽ vẽ theo những nét của chị nha. Các em hãy nhớ là mình sẽ vẽ bằng bút chì trước nha, để chúng ta có thể tẩy xóa đi những cái nét mà chúng ta vẽ không được đẹp nè. Rồi sau đó các em sẽ sử dụng bút lông giống như chị nè. Chúng ta sẽ viền lại và tô màu lại cho thật là đẹp nha. Tiếp theo chúng ta sẽ vẽ và tô màu mái tóc này nhé. Vì là một mái tóc không được đẹp cho nên các em có thể vẽ tự do theo ý thích của mình nè. Và cũng không cần phải sử dụng tẩy để tẩy đi nha. Vẽ xấu một chút xíu cũng được nè, cũng không sao hết.
theo thì chúng ta sẽ sử dụng thêm một tờ giấy nữa để vẽ thêm những đồ dùng cần thiết ra nha. Các em có thể vẽ giống chị và sau đó chúng ta có thể vẽ thêm những đồ dùng mà chúng ta thích nữa, chẳng hạn như là máy uốn tóc nè. Sau khi đã tô màu thật đẹp và dán băng keo hết rồi, chúng ta sẽ sử dụng kéo để cắt tất cả ra nha. Và chúng ta sẽ sử dụng thêm một tờ giấy nữa để làm vẽ túi đựng nhé. Chúng ta chỉ cần gập đôi lại đơn giản như vậy thôi nè. Và rồi chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để dán nhé. Như vậy là và trang trí thêm một chút xíu ở bên ngoài nữa. Vậy là chúng ta đã có một cái túi đựng rồi nè. Và chị sẽ cắt hết những đồ dùng của bộ đồ chơi này vào bên trong cái túi nha. Sau đó thì chị sẽ dán vào bên trong quyển sổ của mình nè. Và khi nào chơi thì chúng ta sẽ lại lấy ra chơi như lúc ban đầu nè. Cách làm cực kỳ đơn giản đúng không nè? Và bây giờ thì các em đã biết cách làm rồi. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.